Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường là một cái bệnh rối loạn về chuyển hóa. Nó có cái đặc điểm là tăng gluco máu một cách mãn tính hay là tăng đường huyết mãn tính do cái khiếm khuyết về tiết insulin hoặc là do cái khiếm khuyết về tác động của insulin hoặc là cả hai. Và tăng gluco mãn tính trong một cái thời gian kéo dài như vậy thì nó gây nên những cái rối loạn về chuyển hóa carbohydrate, rối loạn chuyển hóa protein, lipid, gây nên những cái tổn thương ở nhiều cơ quan khác nhau, đặc biệt là ở tim, mạch máu, ở thận, ở mắt, ở thần kinh. Và cái tình hình bệnh đái tháo đường trên thế giới hiện nay đó thì theo cái Hiệp hội Đái tháo đường Thế giới thì hiện nay trên thế giới cứ 11 người trong độ tuổi từ 18 trở lên thì có một người bị bệnh đái tháo đường, và cứ 6 giây thì có một người bị tử vong do bệnh đái tháo đường, và cứ mỗi 30 giây thì có một người bị mất một phần thân thể do cái biến chứng của bệnh đái tháo đường gây ra. Còn ở tại Việt Nam thì theo Hiệp hội Đái tháo đường Việt Nam thì hiện nay đó, cái bệnh đái tháo đường là cái nguyên nhân gây tử vong đứng hàng thứ 3 trong nhóm những cái căn bệnh mà không có lây nhiễm gây ra. Còn cho đến thời điểm này thì tại Việt Nam có trên 5.500.000 người bị bệnh tiểu đường, nó chiếm khoảng 5,5% dân số, và người ta dự đoán rằng đến năm 2045 thì con số này nó tăng lên 7,7%. Đó là một cái con số rất đáng báo động cho chúng ta trước cái vấn nạn của việc tiểu đường. Và cũng như là bệnh cao huyết áp thì bệnh tiểu đường nó diễn biến hết sức âm thầm. Chúng ta chỉ có phát hiện ra khi mà chúng ta tình cờ đi khám sức khỏe, hoặc là chúng ta nhập viện vì một cái căn bệnh khác, và tại bệnh viện thì các bác sĩ làm các xét nghiệm thì chúng ta mới biết được là chúng ta mắc bệnh tiểu đường. Hoặc là khi mà bệnh tiểu đường đã gây ra các cái biến chứng rồi thì những cái biến chứng đó nó để lại những cái hậu quả vô cùng là nặng nề. Tuy nhiên là chúng ta lại rất dễ dàng tầm soát được cái bệnh tiểu đường với một cái dụng cụ hết sức là đơn giản. Ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu với quý vị một cái máy test đường huyết tại nhà. Cái máy này thì quý vị rất là dễ sử dụng, ai cũng có thể sử dụng được tại nhà, và chỉ có tốn khoảng chừng 3 phút thôi thì chúng ta đã biết được là cái lượng đường huyết của chúng ta như thế nào, và chúng ta có nguy cơ bị bệnh đái tháo đường hay không. Thì từ đó chúng ta đi gặp bác sĩ để được tư vấn cũng như là để được điều trị kịp thời. Thì hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị một cái máy test nhanh đường huyết tại nhà, và chúng tôi cũng sẽ hướng dẫn để quý vị biết cái cách mà chúng ta test tại nhà để kiểm tra sức khỏe chúng ta. Thì trên tay tôi là một cái máy đo đường huyết. Thì cái máy này nó hoàn toàn tự động hết quý vị. Ở đây là một cái máy test đường huyết tại nhà. Thì cái này không có, nó hiện nay trên thị trường thì nó có nhiều loại lắm. Còn riêng với cái loại này thì nó rất là đơn giản, là không có cần phải có công tắc gì cả. Chúng ta cứ cắm que start vô thì các cái thông số nó sẽ nổi lên, và nó sẽ hiển thị những cái yêu cầu chúng ta đưa cái mẫu máu vào, và nó sẽ tự đọc kết quả. Đồng thời nó lại còn có cái chức năng là nó lưu lại khoảng được chừng 30 lần chúng ta test đường huyết. Và khi mà chúng ta đi khám bệnh thì chúng ta có thể đem theo cái thiết bị này để trình với bác sĩ sẽ xem được cái lịch sử của chúng ta về cái tình hình đường huyết. Từ đó bác sĩ sẽ có những cái tư vấn kịp thời. Thì hôm nay chúng tôi sẽ hướng dẫn quý vị cái cách mà chúng ta test tại nhà. Thì trên tay tôi là một cái máy test nhanh đường huyết. Thì nó gồm có một cái máy rất đơn giản như thế này thôi quý vị, và có một cái que test được bọc ở trong một cái giấy bao chì này rất là cẩn thận. Rồi nó có một các cái kim để chúng ta lấy máu. Rồi kèm theo đó là một cái viết để chúng ta bấm ở trên đầu ngón tay để chúng ta lấy mẫu máu để test. Thì ở trên tay tôi là một cái bút để mà chúng ta lấy máu. Thì với cái thiết bị này rất là đơn giản quý vị, chúng ta có thể mở ra. Chúng ta mở ra rồi chúng ta lấy một cái cây kim. Cái kim này có bán sẵn rồi quý vị. Rồi chúng ta gắn vô một cái chốt có sẵn đây. Rồi một tay chúng ta cầm cái chuôi của nó, rồi một tay chúng ta xoáy ngang một cái như thế này. Thì
cái đầu kim nó sẽ lú ra và chúng ta chụp cái nắp lại. Thì ở đây nó sẽ có gồm có 6 cái mức độ khác nhau, từ cái mức độ mà cái kim nó sẽ lú ra nhiều hay ít thì tùy theo cái da của từng người mà chúng ta đưa ra những cái mức cho nó phù hợp, từ nông cho đến sâu nha quý vị, từ mức 1 cho đến mức 6. Thì cũng tùy theo người. Giả sử như là với những người mà làm việc văn phòng thì da nó mỏng hơn, những người lao động nặng nề bằng tay chân thì da nó sẽ dày hơn thì chúng ta đưa lên cái mức cao hơn, hay là ở phụ nữ thì da mỏng hơn thì chúng ta đưa cái mức nó thấp hơn. Còn đối với những người mà da dày thì chúng ta đưa lên cái mức cao hơn để cho nó phù hợp, khi mà đưa vô thì nó vô một cái độ sâu nhất định để chúng ta lấy đủ cái lượng máu để chúng ta làm cái test nhanh. Thì sau khi mà chúng ta đưa kim vô rồi thì chúng ta kéo cái khớp này. Khi nó nghe cái tiếng kêu cụp một cái là kim đã lên nòng rồi nha quý vị. Thì tôi sẽ hướng dẫn quý vị trước khi mà chúng ta làm test thì thông thường là chúng ta làm vào lúc sáng sớm khi mà mình chưa có ăn cơm, hoặc là sau khi mà chúng ta ăn cơm được ít nhất là từ 2 cho đến 8 giờ đồng hồ thì chúng ta test nhanh đường huyết lúc đói. Như vậy thì nó sẽ chính xác hơn. Thì khi mà test thì chúng ta có gồm có gòn để sát khuẩn nha quý vị. Chúng ta thường là ở trên đầu ngón tay. Thì như quý vị đã biết là trên đầu ngón tay thì nó có rất là nhiều các cái đầu mút dây thần kinh. Thì ở hai bên cạnh cái mép tay này thì các cái đầu dây thần kinh nó ít hơn, cho nên là nó sẽ bớt đau hơn. Nên chúng ta trước khi mà chúng ta tiến hành chúng ta lấy máu thì chúng ta sát khuẩn bằng cồn nha quý vị. Tôi xin demo ngay trên cái ngón tay của tôi luôn cho quý vị dễ hình dung ra. Sau khi mà mình sát khuẩn bằng cồn rồi thì mình mới đưa lấy xé cái bao chì này ra. Ở trong này nó có một cái que test nha quý vị. Nó có hai cái đầu. Một cái đầu thì nó có một cái vạch mũi tên hướng dẫn chúng ta đưa vào cái khe này. Khi mà chúng ta ấn vô một cái khe này thì tự động máy nó sẽ nổi lên các thông số luôn. Chúng ta không phải làm bất cứ một cái thao tác nào khác. Và ở dưới cái đầu cái que test này thì nó là một cái hình thức giống như là cái mao dẫn vậy. Thì chúng ta chỉ việc đưa cái đầu này vô cái mẫu máu thì ngay lập tức nó giống như cái bắp tim đèn đó quý vị, nó sẽ tự động nó dẫn máu lên. Chúng ta không phải lấy nhiều máu, chúng ta cũng không phải là ấn sâu gì vô. Chúng ta chỉ việc để cho nó chạm vô giọt máu thì ngay lập tức cái hệ thống mao dẫn nó sẽ dẫn lên. Thì trên thông số của cái màn hình này nó nổi lên những cái thông số này, và nó có một cái tín hiệu là có một cái giọt máu đang nhấp nháy ở đây, báo hiệu cho chúng ta biết rằng cái máy đã sẵn sàng. Để tôi sẽ demo thực hiện ngay ở trên cái ngón tay của tôi cho quý vị tham khảo như quý vị. Chúng ta sát khuẩn bằng cồn xong, chúng ta đưa cái cây viết mà chúng ta đã kéo cái chốt này để cho kim nó lên nòng rồi thì chúng ta để vào cái cạnh bên của ngón tay. Và ở đây ở cái cây viết mà chúng ta lấy kim này, chúng ta bấm vô đây, nó có một cái nút để cho kim nó nhảy lên thì không đau quý vị, tại vì kim nó cực kỳ nhỏ và cái tốc độ nó bắn cái kim ra rất nhanh, cho nên chúng ta không có biết cái cảm giác đau luôn quý vị. Đó, tôi đã bấm xong rồi quý vị, thì nó chỉ có tách một cái thôi thì nó đã ra máu rồi. Thì tôi xin cho quý vị thấy rằng một cái hột giọt máu này nó chỉ nhỏ xíu bằng nửa cái hột gạo thôi quý vị, bằng hột tắm thôi quý vị. Thì sau đó chúng ta đưa cái que test đường mà nó đã được gắn vào ở trong cái máy này thì chúng ta đưa vô cái giọt máu. Chúng ta đưa vô thì ngay lập tức là nó có cái hệ thống mao dẫn ở trong cái que test này, nó sẽ chạy lên và chúng ta đợi khoảng chừng 3 giây thôi thì cái kết quả nó đã nhảy lên rồi. Và cái đường huyết của tôi lúc này mới ăn xong thì nó là 150 mg trên decilit quý vị. Thì sau khi mà chúng ta test rồi thì chúng ta ghi chép lại những cái thông số ở trên máy này để chúng ta ghi vào nhật ký theo dõi sức khỏe chúng ta, để chúng ta trình báo với bác sĩ, để bác sĩ sẽ đưa ra những cái khuyến cáo cụ thể đối với từng cá nhân một. Hoặc là nếu không thì nếu mà cá nhân chúng ta có cái máy này thì khi mà chúng ta đi khám bệnh chúng ta có thể đem theo cái máy này, bởi vì trong này nó sẽ lưu lại được rất nhiều, từ 30
tùy theo dòng máy từ 30 cho tới hàng trăm lần chúng ta test, thì bác sĩ sẽ check những cái nhật ký mà chúng ta lưu ở trong này để theo dõi cái mức đường huyết của chúng ta. Thì đó là toàn bộ cái quy trình mà chúng ta test lên tại nhà. Sau khi mà test xong rồi thì chúng ta thu dẹp, dọn dụng cụ và những cái que test này, bông gòn chúng ta xử lý giống như là cái rác thải y tế thông thường như quý vị. Đó là toàn bộ cái quy trình mà chúng ta thực hiện test nhanh đường huyết tại nhà để chúng ta tầm soát xem chúng ta có bị bệnh tiểu đường hay không, hoặc là đối với những người đã bị bệnh tiểu đường và đang điều trị thì chúng ta theo dõi coi mức độ đường huyết của chúng ta ra sao để chúng ta báo với bác sĩ khi mà chúng ta đi tái khám. Từ đó bác sĩ sẽ đưa ra những cái phác đồ điều trị phù hợp với từng cá nhân một và trong từng giai đoạn một. Thì đó là những cái phần trình bày của tôi về cái cách mà chúng ta test nhanh tại nhà. Sau đây thì mời quý vị cùng với chúng tôi tham khảo một số các cái chỉ số đường huyết bình thường, các cái chỉ số đường huyết thế nào là bình thường, thế nào là cảnh báo, cũng như là khi nào thì chúng ta được chẩn đoán rằng chúng ta bị bệnh đái tháo đường. Cũng như là chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị cái bảng chuyển đổi, tại vì mỗi cái máy này nè nó có một cái đơn vị đo lường khác nhau. Thì thông thường thì nó có hai cái đơn vị đo lường là mg trên decilit, hoặc là có cái máy thì nó hiện lên cái đơn vị là milimol trên lít. Thì chúng ta có thể là dựa theo cái bảng này để chúng ta chuyển đổi từ milimol trên lít sang mg trên decilit, hoặc là ngược lại. Sau đây mời quý vị cùng nhìn lên màn hình để chúng ta theo dõi các cái bảng thông số sau đây. Ở trên màn hình của quý vị đang theo dõi đó là cái bảng chỉ số đường huyết. Thì theo Hiệp hội Nội tiết và Đái tháo đường Việt Nam thì các cái chỉ số đường huyết á, bình thường mà đường huyết lúc đói nếu mà tính theo mg trên decilit á, thì trong cái phạm vi từ 80 cho tới 100 mg trên decilit thì được gọi là bình thường. Còn nếu từ trên 100 cho tới 125 thì gọi là tiền đái tháo đường. Còn đã xác định là tiểu đường thì đường huyết lúc đói trên 126 mg trên decilit thì đó là bệnh đái tháo đường rồi. Còn nếu mà đường huyết sau ăn 2 giờ thì mức độ được gọi là bình thường khi mà đường huyết từ 120 cho tới 140 mg trên decilit. Còn tiền đái tháo đường thì từ 140 cho tới 199 mg trên decilit gọi là tiền đái tháo đường. Còn trường hợp mà đường huyết là sau khi ăn 2 giờ mà trên 200 mg trên decilit thì gọi là đái tháo đường. Ngoài các cái thông số về test nhanh đường huyết ra, còn có cái chỉ số HbA1c ở dòng ở bên dưới. Chỉ số này thì thường là do các cái nhà chuyên môn người ta theo dõi trong suốt cái quá trình điều trị để đưa ra những cái phác đồ điều trị cho thích hợp. Thì đó là cái bảng chỉ số đường huyết. Dựa theo cái bảng chỉ số đường huyết này mà quý vị sẽ theo dõi cái đường huyết của từng cá nhân một, và khi mà thấy chúng ta nằm ở cái ngưỡng là tiền đái tháo đường hoặc là ở cái ngưỡng đã xác định là đái tháo đường rồi thì chúng ta ngay lập tức phải đi gặp các bác sĩ chuyên khoa để được tư vấn và điều trị. Sau đây chúng tôi sẽ gửi tới quý vị cái bảng chuyển đổi lượng đường huyết trong máu từ milimol sang mg trên decilit hoặc là ngược lại. Thì ở trên màn hình của quý vị đó thì ở phía bên tay trái đó thì là tính theo cái lượng là milimol trên lít, hay là chúng ta gọi là đường của chúng ta mấy chấm đó. Quý vị đi khám thì thường hay được các cái bác sĩ nói như vậy. Còn cái cột mà ở phía bên tay mặt thì nó là mg trên decilit. Thì dựa theo cái bảng này chúng ta dễ dàng tra ra coi là nếu mà cái máy của quý vị á, mà nó đơn vị nó là milimol thì mình có thể chuyển đổi sang mg, hoặc là ngược lại cái máy của quý vị từ mg trên decilit chúng ta cũng có thể chuyển đổi dễ dàng qua milimol trên lít. Hoặc là nếu mà quý vị không có cái bảng này thì chúng ta lấy con số 18. Giả sử như là chúng ta có cái đường huyết là 7.0 milimol trên lít thì chúng ta nhân với 18 thì nó sẽ ra cái đơn vị mg trên decilit là 126 mg trên decilit. Hoặc là chúng ta muốn chuyển đổi từ mg sang milimol thì chúng ta chia cho 18. Đó cũng là một cái con số rất dễ nhớ nha quý vị.
Thì dựa theo cái bảng này thì người ta phân ra từng cái vùng màu khác nhau. Với cái màu hồng nó từ 10 cho tới 69 mg trên decilit, thì đây là cái lượng đường chúng ta rất là thấp, như quý vị gọi là hạ đường huyết. Còn cái màu xanh đó là cái màu lý tưởng nhất, là từ 72 cho tới 180, xin lỗi quý vị, cho tới 126. Thì cái màu xanh lá này là cái lý tưởng nhất. Còn cái màu xanh mà có thể chấp nhận được thôi, đó là từ 130 cho tới 180 mg trên decilit. Còn khi mà đã lọt qua cái vùng vàng, tức là từ 184 trở lên, thì đây là cái trường hợp tăng đường huyết rồi. Chúng ta phải ngay lập tức đi gặp các cái bác sĩ chuyên khoa, đến các cái cơ sở y tế gần nhất để các cái bác sĩ người ta sẽ theo dõi, và người ta sẽ làm thêm nhiều những cái xét nghiệm khác nữa để chúng ta có những cái phác đồ điều trị cho phù hợp với từng cá thể một. Đó là những cái bảng chúng ta có thể chuyển đổi từ milimol sang mg, cũng như là các cái thông số thế nào là bình thường, thế nào là tiền đái tháo đường, hoặc là cái trường hợp nào thì chúng ta đã bị mắc tiểu đường rồi, để chúng ta có những cái can thiệp kịp thời. Chúng tôi vừa trình bày với quý vị các cái khái niệm về bệnh tiểu đường hay còn gọi là bệnh đái tháo đường, cũng như là hướng dẫn quý vị cái cách mà chúng ta test nhanh đường huyết tại nhà để phát hiện sớm coi chúng ta có bị bệnh tiểu đường hay không, hoặc là nếu chúng ta đã bị bệnh tiểu đường rồi thì việc test nhanh tại nhà giúp chúng ta kiểm soát, theo dõi được cái mức độ đường huyết trong suốt quá trình điều trị. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Mong rằng quý vị tiếp tục ủng hộ kênh Phòng Khám Thận Trị chúng tôi trong những video clip tiếp theo, để chúng ta phổ biến những cái kiến thức y học phổ quát nhất giúp cho cộng đồng trong cái công cuộc bảo vệ sức khỏe. Mong rằng quý vị cho chúng tôi like, chia sẻ cũng như đăng ký kênh để khuyến khích phòng khám chúng tôi ra những cái video clip tiếp theo để phục vụ cho công cuộc chăm sóc sức khỏe cộng đồng. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.